cái cốc nha bạn, phôi phôi cốc bán hồ đinh đuôi nè, sẹo liền gần hết chứ chưa hết. Cái này phải nuôi phải một năm nữa nó mới liền theo, một năm nữa. Cái này cắt phôi nha bạn, cắt phôi rồi 60 quặng, cốc Việt. Mấy cái đầu thẹo thì rễ thì nó túm lại đó. Cái này gửi cục phôi. Cái rồi hết đấy rồi ăn. Túm lại đó, cái này túm lại luôn. Này nó cũng túm luôn. Bán phôi cốc. Cốc Việt. Chích lại mấy cái cành đây, cái gửi cái phôi. Chiếm mùa đinh nuôi đó. Về chơi cốc riêng hoặc là ghép cốc Thái vô. Phôi cốc.